Đỗ Mỹ Linh xác nhận mang thai, xả loạt ảnh bầu đẹp mê mệt, nhan sắc mẹ bỉm cuốn hút nhất nhì Vbiz. Sau gần 3 tháng sinh con, hoa hậu Đỗ Mỹ Linh đã chính thức công khai những hình ảnh bầu bí làm cư dân mạng vô cùng bất ngờ. Nàng hậu vốn là người kín tiếng nên việc xác nhận mang thai nhanh chóng thu hút được sự chú ý. Tối 28 tháng 8, hoa hậu Đỗ Mỹ Linh đã chia sẻ một loạt ảnh lên trang cá nhân nhân dịp kỷ niệm 7 năm đăng quang. Người đẹp hạnh phúc chia sẻ: "7 năm trước đăng quang hoa hậu Việt Nam 2016, sau 7 năm có thêm cương vị mới, 28 tháng 8 năm 2016, 28 tháng 8 năm 2023." Không chỉ kỷ niệm ngày đăng quang, loạt ảnh này cũng như một lời tuyên bố về việc Đỗ Mỹ Linh và ông xã đã chào đón con đầu lòng. Như vậy, sau gần một năm về chung nhà, hoa hậu Đỗ Mỹ Linh và ông xã Đỗ Vinh Quang đã chính thức lên chức bố mẹ. Trong bộ ảnh lần này, Đỗ Mỹ Linh đầu tư nhiều trang phục khác nhau, khoe trọn sắc vóc mẹ bầu mặn mà. Dù đang mang thai nhưng Đỗ Mỹ Linh vẫn rất quyến rũ khi diện những bộ cánh thời trang gợi cảm. Trong đó, chiếc bụng bầu tròn to, nhô cao của người đẹp là tâm điểm. Các đường nét trên gương mặt Đỗ Mỹ Linh cũng có sự thay đổi, đặc biệt là phần mũi nở to hơn. Dù vậy, Đỗ Mỹ Linh không tăng cân quá nhiều, vẫn giữ được đường nét thon gọn. Có lẽ chính vì vậy mà hoa hậu Việt Nam 2016 giấu kín chuyện bầu bí khá khéo léo, chỉ cần mặc đồ rộng rãi một chút là có thể che được bụng bầu. Sau khi đăng tải, loạt ảnh bầu của hoa hậu Đỗ Mỹ Linh lập tức gây bão mạng xã hội, nhận về vô số bình luận từ bạn bè, cộng đồng mạng. Nhiều fan nhận xét, cô là một trong những bà bầu cuốn hút nhất nhì làng giải trí Việt. Hàng loạt sao Việt như Á hậu Phương Nhi, Đức Phúc, Vũ Thu Hoài, nhà thiết kế Lê Thanh Hòa cùng nhiều cư dân mạng đồng loạt gửi lời chúc mừng Đỗ Mỹ Linh gia nhập hội bỉm sữa. Trước đó vào đầu tháng 7, Đỗ Mỹ Linh đã chào đón con đầu lòng như người đẹp hoàn toàn kín tiếng trên mạng xã hội. Thông tin này được vợ chồng nàng hậu giữ kín với lý do là để bé cứng cáp và bản thân có thể tập trung vào việc chăm con. Được biết, nàng hậu sinh con bằng phương pháp sinh mổ, nhóc tỳ của hoa hậu Đỗ Mỹ Linh và Đỗ Vinh Quang là bé gái. Hiện cả hai chưa chia sẻ bất kỳ khoảnh khắc nào về con. Mặc dù chia sẻ hình ảnh mang thai nhưng Đỗ Mỹ Linh vẫn chưa hé lộ dung mạo của tiểu công chúa đầu lòng. Cô bé sinh ra đã ngậm thìa vàng. Điều này khiến công chúng tò mò về vẻ ngoài khi chắc chắn sẽ thừa hưởng được nhan sắc từ người mẹ hoa hậu. Trong thời gian Đỗ Mỹ Linh được cho là đang ở cữ, hoa khôi Huỳnh Thúy Vi, bạn thân của cô cũng từng lên tiếng cho biết con gái của nàng hậu trông vô cùng bụ bẫm, đáng yêu, không chỉ bảo mật thông tin về con. Đỗ Mỹ Linh cũng không chia sẻ bất kỳ hình ảnh nào về chuyện bầu bí trong suốt quá trình mang thai. Theo đó, sau khi tổ chức hôn lễ với thiếu gia Đỗ Vinh Quang vào tháng 10 năm 2022, người đẹp gốc Hà Thành liên tục vướng nghi vấn mang thai con đầu lòng. Cô bị soi bụng ngày càng nhô cao, phong cách ăn mặc thay đổi, chuộng đồ suông giấu dáng và kín kẽ hơn khi xuất hiện. Không chỉ đường nét trên khuôn mặt thay đổi rõ rệt, Đỗ Mỹ Linh còn được nhận xét là thân hình ngày càng tròn trịa hơn. Đỗ Mỹ Linh là hoa hậu Việt Nam 2016, ngoài sở hữu gương mặt khả ái, tính cách dịu dàng, Đỗ Mỹ Linh còn được khán giả yêu mến vì cô xây dựng hình ảnh mỹ nhân nói không với thị phi. Tháng 10 năm 2022, nàng hậu kết hôn cùng Đỗ Vinh Quang, con trai út Bầu Hiển, chủ tịch câu lạc bộ bóng đá Hà Nội, Hà Nội FC. Cả hai được người hâm mộ nhận xét là xứng đôi vừa lứa. Sau khi làm dâu hào môn, hoa hậu Việt Nam 2016 hạn chế tham gia các hoạt động showbiz, thay vào đó cô dành thời gian chăm sóc gia đình và thỉnh thoảng sẽ lộ diện cùng ông xã trong những dịp đặc biệt. Trước khi tổ chức lễ cưới, hoa hậu Đỗ Mỹ Linh đã thể hiện sự sẵn lòng để nhận những trách nhiệm mới. Cô chia sẻ: "Sau khi kết hôn, tôi sẽ trở thành nàng dâu, vợ và cả làm mẹ. Các kỹ năng này là những thứ tôi sẽ cố gắng học từng ngày, không phải áp lực học một lớp học nào đó ngay lập tức. Tôi tin rằng các vai trò này có thể là bản năng của một người phụ nữ và tôi sẽ không ngừng học hỏi và hoàn thiện bản thân."